Dạ, mến chào quý anh chị và các bạn. Rất vui được gặp lại mọi người trong buổi tối ngày hôm nay. Chúc quý vị và các bạn có một buổi tối thật vui vẻ và hạnh phúc. Sau đây mình xin kể một số câu chuyện cười ngắn, rất mong nhận được sự ủng hộ và đón nhận của các bạn. Xin cảm ơn ạ. Sếp nữ vừa đập mặt xây lại hết hơn trăm củ. Trải qua mấy chục lần nâng chỗ này, kéo chỗ kia, cắt gọt chỉnh sửa. Hết lần này tới lần khác. Lần này về, lom sếp giống như đang cosplay nhân vật mụ phù thủy trong phim hoạt hình. Đi dự tiệc buổi tối, trong hành lang mờ mờ ảo ảo, mỗi lần sếp bất ngờ quay mặt lại, trẻ con đứa nào đứa nấy giật mình khóc ré lên, làm cho phụ huynh lại chạy lại dỗ dành. Ôi không sao, bố đây bố đây. Trong lúc ngồi đợi khách, sếp tranh thủ up một lúc 69 ảnh lên Face, cái nào cũng giống cái nào, mặt đơ đơ nhựa nhựa, đẹp như bà ngoại chuyển giới. Gần như ngay lập tức, nhân viên cấp dưới, thân bằng cố hữu cùng giao quyến và các em gái quen trên mạng nhảy vào bấm like, thả tim và điểm danh bằng màn khen ngợi nhiệt tình. Xuất sắc quá chị ơi. Đồng chí Lan, kế toán trưởng nhanh nhảu thả comment sau 1 giây 89. Ảnh nào cũng tươi tắn, dịu dàng như mới biết yêu nha chị. Đồng chí Nhâm tài vụ khen một cách kín đáo. Ngưỡng mộ cô gái này lắm luôn, người đâu mà vừa giỏi lại vừa xinh. Đồng chí Huệ đang đi đái vẫn tranh thủ rút điện thoại ra đua top. Tuyệt vời. Đồng chí Mịch lao công mới, vừa mới tập dùng Facebook cũng lò dò góp mặt. Cậu Hoạch điện nước văn vẻ. Chị ơi, trong lúc cả nước gồng mình chống dịch như chống giặc thì chị vẫn đẹp một cách xuất sắc chị ạ. Đồng chí Điền lái xe vặc lại. Chú nói ngu thế, cả nước chống dịch thì liên quan mẹ gì đến nhan sắc dạ người của chị tao. Chị ơi, mong một lần được chị dép còm ạ. Đáp lại, bà sếp vừa lẩm nhẩm đọc bình luận, vừa rung đùi cười mồm mỉm, thi thoảng lại nhảy vào trả lời đãi bôi cho status tăng tương tác. Giữa lúc mọi người đang lên đồng, cậu Đoành bảo vệ lỉnh vào một góc tối. Cậu vào lích phụ, lẻn vào thả ngay một quả comment tương đối chất lượng. Nhìn mặt con mụ này như ma lơ canh dọ ma ấy, thật là hãm lờ. Sao lắm đứa lịnh bợ khen xinh thế nhỉ? Đúng là xã hội điên đảo hết cả rồi. Ngay lập tức có 69 người thích comment này, 5 người thả mặt giận và vô số icon cười ha ha. Bà sếp giận tím người, kích chuột vào link vừa chê mình xấu, xem đứa nào mà láo thế, nhưng không thể tìm ra manh mối. Chị bèn cuống cuồng gọi cậu Hoạch điện nước lại bảo, cậu cho link này bay màu giúp chị, đổ mất dạy. Hoạch nói dạ, chỉ có cách report nó thôi chị ạ. Sếp hỏi report là cái gì, để chị tag thằng em chị làm giám đốc Facebook vào để nó xử lý luôn. Thằng này siêu lắm, nó nói Facebook của chị thích nhiều like thì để nó tăng cho mấy ngàn like cũng được, để chị tag nó vào trong comment nhé. Sau một hồi nghe chị bắn toàn thuật ngữ tiếng Anh một cách xuất sắc, cậu Hoạch bảo, thôi để em xóa comment là được, chị không cần phải tag ai vào đâu. Sếp gật đầu, nói thế thôi, chứ thích thì tag phát thằng em chị vào report chết cụ nó luôn, vì thằng em chị là giám đốc Facebook ấy. Đầu tuần, chị gửi hồ sơ tham dự cuộc thi Hoa hậu doanh nhân. Ban tổ chức yêu cầu gửi ảnh không qua chỉnh sửa. Đến chiều hôm đó, có người bên bộ phận tiếp nhận gọi điện bảo, chị ơi, sáng nay chị gửi nhầm ảnh của bà Lội cho bọn em ạ. Bà sếp giận dữ bảo, điên à, ảnh chị đấy. Dạ sao trông già thế ạ? Bà sếp bức xúc quát, cả Facebook ai cũng khen chị xinh, một người khen thì còn có thể nhầm, chứ hàng nghìn người khen chẳng nhẽ sai. Không tin em vào Facebook của chị mà xem, chị xinh cực. Gà mái tâm sự với bò đực. Loài người thật ích kỷ, tự mình đặt ra luật kế hoạch hóa gia đình mà cứ bắt chúng tôi phải đẻ thật nhiều trứng. Bò đực buồn bã đáp,
Thế đã ăn thua gì? Cả thế giới uống sữa của vợ tôi, mà có ai gọi tôi bằng bố đâu. Khi Thượng Đế sắp hoàn thành việc khai sáng ra vũ trụ và loài người, thì Ngài thấy còn sót lại hai vật ở trong túi càn khôn. Ngài quyết định phân chia cho Adam và Eva. Ngài gọi hai người đến và phán: ta có hai vật. Vật thứ nhất giúp cho chủ nhân của nó có thể đi tiểu đứng. Nghe đến đây, Adam thích chí vội ngắt lời Thượng Đế: thật là ngộ nghĩnh, xin Ngài hãy ban nó cho con ạ. Đây là một vật rất phù hợp với bản tính ưa hoạt động của đàn ông. Thượng Đế nghe thấy đề nghị hợp lý và nhất trí ban cho Adam. Vừa nhận được đồ của Thượng Đế, Adam liền sử dụng phun nước vào thân cây, viết tên mình lên cát, viết lên tường, vung vẩy vẽ các loại rồng, miệng luôn cười hí hửng. Thượng Đế và Eva cùng nhìn cảnh tượng ấy một hồi rất lâu, rồi Thượng Đế phán: vật còn lại dĩ nhiên sẽ thuộc về con, Eva. Eva cất tiếng hỏi nhỏ nhẹ: xin Ngài cho con biết vật ấy có tác dụng gì ạ? Thượng Đế trả lời: Adam đã không biết cách sử dụng dụng cụ của mình đúng mục đích. Vì vậy, ta trao cho con dụng cụ này. Con hãy dùng để khống chế và cầm tù dụng cụ của Adam. Một bà kia lao vào phòng làm răng, leo lên ghế ngồi dạng hai chân rộng như sắp khám phụ khoa. Ông nha sĩ ngạc nhiên nói: bà vào lộn phòng rồi, tôi là nha sĩ chứ không phải bác sĩ phụ khoa. Bà kia nói: cái hàm răng giả ông làm cho chồng tôi kẹt ở trong này này. Ở nhà quê thường lấy vợ lấy chồng rất sớm. Có hai ông bà nọ chưa đến 50 tuổi đã có hai cháu nội. Ông bà có căn nhà cấp 4 5 gian. Gian đầu bên kia, hai vợ chồng đứa con trai ngủ. Gian đầu bên này, bà và đứa cháu 5 tuổi ngủ. Ông và đứa cháu trai ngủ nhà ngoài. Đêm nay mới có 9 giờ, đứa cháu gái ngồi xem tivi với ông một lát rồi vào ngủ với bà. Làm được một lát, nghe thấy bà mơ gì kêu ú ớ mãi. Ông chạy vào nói với cháu gái: bà bị bóng đè lên kêu vậy đấy. Cháu vỗ cho bà mấy cái, bà tỉnh ngay, không kêu nữa. Con bé vỗ vào người bà mấy cái, quả thật bà tỉnh ngay. Lúc này con bé mới nói: đêm hôm nọ con thấy ông đè bà cũng kêu ú ớ. Vậy bóng và ông giống nhau hả bà? Cả lông trại xôn xao vì những lời bàn tán khen ngợi. Chị gà mái mơ vừa đẻ được một quả trứng, nó nặng đến 1 cân. Vỏ trứng bóng và dày đến nỗi có thể cưa đôi làm bát tô đựng canh được. Các phóng viên báo chí, truyền hình từ khắp nơi lô lức đến phỏng vấn và lia lịa ghi chép để đăng tin giật gân này. Một phóng viên kéo gà trống là chồng của mái mơ ra và hỏi: ông có đánh giá gì về sự kiện trọng đại này? Miễn bình luận. Vậy ông có dự định lặp lại kỳ tích này không? Không. Thế ông có dự định gì cho thời gian sắp tới? Gà trống bực tức trả lời: tao sẽ thiến thằng đà điểu khốn nạn. Ngày xưa có một bác tiểu phu đi đánh củi, chẳng may rơi cái rìu xuống sông khi đang chặt một cái cây ở ven bờ. Bác ta ngồi khóc tu tu. Bỗng Bụt ở đâu hiện lên và hỏi: vì sao con khóc? Bác tiểu phu lễ phép kể đầu đuôi sự tình là bác đang làm việc thì đánh rơi cái rìu xuống sông, chẳng còn có cái để mà làm việc nuôi sống gia đình nữa. Bụt nghe vậy thương cảm, lấy ở dưới sông một cái rìu bằng vàng lên và hỏi: rìu này có phải của con không? Tiểu phu lễ phép thưa không phải ạ. Bụt lại lấy lên một cái rìu bằng bạc và hỏi: hay cái rìu này là của con? Cũng không ạ, không phải rìu của con. Sau cùng Bụt lấy từ dưới lòng sông lên một chiếc rìu bằng sắt. Bác tiểu phu mừng rỡ kêu lên: dạ thưa, đây chính là chiếc rìu của con ạ. Bụt thấy bác tiểu phu là người trung thực
Biết sống theo điều răn lẽ phải, liền thưởng cho bác cả 3 chiếc rìu. Bác vui lòng nhận lấy và về nhà. Kể từ đó, gia đình bác Tiều Phu sống một cuộc sống dư dả. Một lần nọ, thật không may, vợ bác Tiều Phu bị ngã xuống sông. Bác lại đứng khóc tu tu. Bụt lại hiện lên và hỏi: thế vì sao con khóc? Dạ thưa, làm sao mà con không khóc cho được ạ, khi vợ con bị ngã xuống sông. Nghe thấy vậy, Bụt liền lấy dưới sông lên một cô làng Ngọc Trinh bốc lửa và hỏi: có phải vợ của con đây không ạ? Thưa, đúng là vợ con ạ, bác Tiều Phu mừng rỡ đáp. Nghe vậy, Bụt tức giận: nhà ngươi nói dối ta, sao lại như thế được? Bác Tiều Phu lễ phép: dạ xin thưa, có một sự hiểu lầm nho nhỏ ở đây ạ. Bây giờ nếu như con nói không phải, thì Bụt sẽ lại đưa lên một người đẹp khác, Hồ Ngọc Hà chẳng hạn. Con lại bảo không phải, rồi thì Bụt sẽ đưa vợ con lên, con sẽ nói đó là vợ con, và Bụt sẽ lại thưởng cho con 2 cô kia nữa. Con biết làm gì với họ đây ạ? Con không đủ sức nuôi được họ. Và rồi cả 4 chúng con lại lục đục với nhau, cơm chẳng lành canh chẳng ngọt. Nói thật, khổ lắm Bụt ạ. Một anh chàng nghiện thuốc lá rất nặng, yêu cô gái có người mẹ không thích con rể nghiện thuốc. Cô gái thỏ thẻ với chàng trai: mẹ em rất khó tính, không thích có con rể nghiện thuốc lá. Thương em, anh bỏ thuốc lá được không? Chàng thở dài: vì em, anh sẽ bỏ thuốc. Cô gái mừng rỡ dẫn chàng về ra mắt gia đình, và đám cưới được tổ chức sau đó không lâu. Đêm tân hôn, chàng trằn trọc, hết ra lại vào phòng, rồi lăn ra ngủ, mà chẳng thèm đụng chạm đến thân thể của cô vợ kề bên. Sáng hôm sau, cô tức tưởi gọi cho mẹ mách: chồng con lạ lắm mẹ, cả đêm tân hôn không hề đụng chạm vào người con. Mẹ cô gái bảo cô phải hỏi chồng cho ra lẽ, nếu không bà sẽ nói chuyện với con rể. Cô gái nghe lời mẹ hỏi chồng: anh không yêu em hay sao, mà đêm tân hôn lạnh nhạt với em vậy? Chàng trai thú thật không được hút thuốc thì không thể làm được gì. Nghe cô gái nói lại, mẹ cô bảo: thôi, con cho nó hút đi. Sáng hôm sau, giọng tràn trề hạnh phúc, cô gái nói với mẹ: sau khi hút thuốc, chồng con như hổ báo, quằn con cả đêm, thích lắm mẹ. Nghe thế mẹ cô gái bảo: thật à, con xem chồng con nó hút loại thuốc nhãn hiệu gì, nói cho mẹ biết để mẹ mua cho bố mày hút với. Vừa đi học về, cu Tí thắc mắc hỏi mẹ: mẹ ơi, phản động là gì hả mẹ? Mẹ cu Tí vừa nhặt rau vừa trả lời: à, phản động có nghĩa là... mà thôi, để mẹ thí dụ ngắn gọn cho con hiểu này. Phản động là con ở nhà mình mà cứ chê nhà xấu, cái gì trong nhà cũng dở cũng xấu, lại cứ khen nhà người khác, như vậy có nghĩa là con có đầu óc phản động rồi đấy. Cu Tí reo lên: à, con hiểu rồi, vậy trong nhà ta ba là người có đầu óc cực kỳ phản động đó mẹ. Sao con nói gì nạ vậy? Cu Tí thật thà: mẹ có biết không, hôm trước con nghe ba nói với mấy bác là mấy con nhỏ ở cơ quan tôi da trắng nõn nà, ăn nói nhẹ nhàng, trả bù cho con vợ tôi vừa già vừa xấu, lại giữ như sư tử ấy. Có một anh chàng lấy được một cô gái quê rất xinh đẹp, hiền lành, nhưng không được học nhiều. Sau đêm tân hôn, cô vợ nói với chồng: anh yêu có cái ấy hay nhỉ, em rất thích. Thế đàn ông ai cũng có cái đấy hả anh? Thấy vợ mình thật thà, anh chồng được dịp chém gió: làm gì có, chỉ mỗi chồng em có thôi. Bẵng đi một thời gian sau, một hôm cô vợ rủ rỉ vào tai chồng: anh lừa em, cái anh ở cạnh nhà mình ấy cũng có cái đó. Anh chồng vẫn được đà chém tiếp: à, anh có 2 cái, thấy nó không có
cho nên anh cho nó mượn một cái. Nghe thấy thế cô vợ lớn tiếng: anh ngu nó vừa vừa thôi, có cái tốt hơn thì đi lại cho mượn, còn để ở nhà cái rõ đẻo. Hai tên rủ nhau đi trộm nhà của một cặp vợ chồng vừa mới cưới xong. Tên thứ nhất bảo tên thứ hai: mày đứng chờ tao ở ngay cửa sổ này, khi tao lấy được đồ thì tao đưa cho mày qua cửa sổ, mày cứ chỉ việc chờ ở đây. Khi tên thứ nhất vừa vào nhà, vào được một lúc thì người vợ chủ nhà nói với người chồng: anh ơi, em mắc đái quá, anh bế em lên đái qua cửa sổ này nhé. Người chồng một tay bế vợ lên, một tay mở cửa sổ. Tên trộm đứng chờ ở ngoài nghe cửa sổ động đậy, nó lại tưởng rằng tên ở trong lấy được đồ đưa ra, liền thò tay vào lấy. Đúng lúc này người chồng vừa bế vợ lên cửa sổ, tay tên trộm thò vào ngay đám cỏ ở giữa ngã ba háng của cô vợ, và người vợ cũng vừa đái. Tên trộm ở ngoài lẩm bẩm: mẹ cái thằng này, vào lấy trộm vàng bạc không lấy, đi lấy thuốc lào với cả nước trà nóng.